Bài thơ Chúc mừng sinh nhật, tác giả Đặng Trấn Hưng, người trình bày Mạnh Hùng. Nay sinh nhật Trịnh Dung thân mến, mỗi năm về đến hẹn lại vui. Ảnh theo làm đẹp cho đời, khoác thơ áo đẹp trong trời bay cao. Những ngày tháng hôm nào cũng thế, vì yêu thơ chẳng thể quên nhau. Xứ Thanh còn mãi tươi màu, có cây hoa trái nối nhau trải dài. Hàm Rồng đó sớm mai tấp nập, ngắm nhìn về ruộng thấp núi cao. Bạn thơ tình nghĩa dạt dào, cần chi tiền bạc mâm cao cỗ đầy. Sinh nhật bạn tôi nay xin tặng mấy vần thơ mang nặng tình đời, kèm theo một lẵng hoa tươi, chúc hai bạn khỏe